Thưa quý khán giả, trước đây Brittany là một vương quốc độc lập nằm ở phía tây bắc nước Pháp trước khi được sáp nhập vào Pháp năm 1532. Ngày nay Brittany được biết tới với một cộng đồng khoảng 4,5 triệu người với những đặc trưng văn hóa khá giống với các nước láng giềng vùng Celtic như Wales, Scotland và Ireland. Brittany vẫn giữ cho mình một ngôn ngữ riêng, quốc kỳ riêng, quốc ca, có cội nguồn, có lịch sử dễ dàng cùng một nền văn hóa đậm đà bản sắc dân tộc. Một trong những di sản của văn hóa truyền thống vùng Brittany là âm nhạc và đặc biệt là những bản nhạc đồng quê được biểu diễn bằng tiếng Breton. Đây là một ngôn ngữ Celtic khá giống với ngôn ngữ xứ Wales và hoàn toàn khác biệt so với tiếng Pháp. Hiện nay, Breton vẫn là ngôn ngữ giao tiếp hàng ngày của khoảng nửa triệu người. Nói về nhạc cụ đại diện cho vùng Brittany thì không thể không nhắc tới hai nhạc cụ truyền thống, đó là bombat, là một loại kèn bầu và kèn túi. Trong khuôn khổ hoạt động của tháng lễ hội văn hóa Brittany, Viện trao đổi văn hóa với Pháp EDECAP đã tổ chức đêm giao lưu âm nhạc Việt Nam Brittany. Sau đây, kính mời quý khán giả cùng thưởng thức chương trình. Take me now to your country.
Niềm đam mê và sự khao khát khám phá các vùng đất lạ, người Breton chu du khắp nơi và mang theo âm nhạc truyền thống của mình giới thiệu tới bạn bè trên khắp năm châu, từ Mỹ, Australia, Argentina và cả Việt Nam. Michael Gillum là một trong những người như thế. Với niềm đam mê âm nhạc của mình, cách đây 8 năm, ông đã cùng nghệ sĩ, thạc sĩ Vũ Kim Yến thành lập ban nhạc Lãng Dù, kết hợp giữa âm nhạc truyền thống Brittany và âm nhạc truyền thống Việt Nam. Lãng Du đã có cơ hội biểu diễn ở rất nhiều nhạc hội và đại nhạc hội lớn dành cho các nước vùng Celtic trên thế giới như Festival Intercantic ở Lorient. Vào năm 2011, với sự góp mặt của Lãng Du, lá cờ của Việt Nam được tung bay và diễu hành trên đường phố ở Lorient vào cuối festival. Sommes alliés,
Id an ur ziaou an ar fissou gourien. Giz me gans ton ben, kal diz pi me san dure. Med ur gwe, deus ur yann tan, enan. In bugade, autre merrieux, yaraskian. Reineuse d'in bugade, autre ta merrieux, yaraskian. Bugade, le na doujan, car en tes yeux sa zen. Bichon vintin vidik, bichon vintik pour du vivre. Bichon vintin vidik, bichon vintik pour du vivre. Da vreiz dinke den dro, de dix ans. Je palmes, vina que d'acousque.
Ban nhạc Lãng Du đã chắt lọc những tinh tế trong âm nhạc truyền thống của Việt Nam và Brittany để kết hợp với nhau thành một dòng nhạc riêng. Dòng nhạc này là chính sự giao thoa giữa hai nền văn hóa phương Đông và phương Tây. Tháng 9 năm nay, Lãng Du sẽ có chuyến công diễn tại châu Âu nhằm giới thiệu cho bạn bè quốc tế hiểu thêm về âm nhạc truyền thống của Việt Nam và Brittany. Với các thành viên Michael William, Kim Yến, Uyên Trâm, Thụy Dân, Khánh Tường, Thanh Sơn, Lãng Du thường xuyên biểu diễn cùng hai nghệ sĩ khách mời nổi tiếng với hơn 40 năm cống hiến cho nền âm nhạc truyền thống vùng Brittany là nghệ sĩ Alain Benet và nghệ sĩ Jacques Le Sharp. Oh.
city is wide. I cannot get over. Neither have I 2 wings to fly. Give me a boat that can carry two. She sails the sea. She's loaded deep as deep can be, but no so deep as a love I'm in. I know not if I sink or swim when Creuseux dameuse morbiau, guave gave brasse, marin roula de nos, guadje de yonne, sur une va espérois, niche des minuets, pédé de nos égards, de tauvin vaut, des eaux de zéro, ardis à calondrin, urbo d'isolo, erreio di anave, 2 heures au Canada, bébé que revient à. Et de tempête, chevauchée tant de houle, de vagues écumantes, accrochée mes espoirs au vol d'une mouette, priée de peur les dieux au bout d'une déferlante. Je sonne un pays de marées souveraines, de marins découvreurs de terres inconnues, du Québec au Vietnam jusqu'aux îles Kerguelen, debout sur l'horizon, y a toujours des bretons. Envolé de gré, tout au bout de l'ivresse, j'ai quitté Port-Louis pour de longues aventures. Des soleils d'Orient, j'ai connu des brûlures. À Saigon et Manille, j'ai brûlé ma jeunesse. Je suis d'un pays de marées souveraines, de marins découvreurs de terres inconnues. Là-bas, ni gloire ni richesse, mais l'amour d'une femme de respect et tendresse, qui me fait rire du temps, des honneurs et vieillesse. Plus je grandis en soi et décrois en sagesse, je suis d'un pays de marées souveraines, de marins découvreurs, de terres inconnues, du Québec au Vietnam jusqu'au Loch Garenne. Y a tout.
arrachant des soupirs aux feuilles des palmiers. Je suis d'un pays, de marée souveraine, de marins découverts.